Bánh tét này hôm qua đám giỗ của nhà bà cô có cho, rồi hôm nay em chiên em ăn ở cái nhà mình nha. Em ăn với rau lộn xộn, đủ các loại rau cho ở nhà nha. Quá. Ngon quá nhà ơi. Quá. Nhiều quá không biết ăn rồi rau nữa. Bé nè.